phim mới của Hứa Khải đã khởi quay, anh ấy đúng là không sợ bóng mình khi đứng thẳng, ban đầu anh ấy còn phát điên nữa. Bộ phim truyền hình mới của Từ Khải đã khởi quay và 4 tác phẩm đã khơi dậy sự mong đợi, sự thật đằng sau cảnh cháy, trận đấu trí tuệ trong bán kính 800m, truyền thuyết về Yeo Chun và bí ẩn về Tiandu Yinlu, chứng kiến sự tự tin và sức mạnh của anh khi đối mặt với giông bão. Bộ phim mới của Từ Khải đã chính thức khởi quay, chứng minh sự chính trực của anh. Anh không hề nao núng trước những tranh cãi trên mạng, điều này thể hiện rõ sự tự tin của anh. Trước những lời cáo buộc và thổi phồng vô căn cứ, chúng ta nên giữ vững lý trí, tránh bị dư luận chi phối. Chúng tôi vô cùng mong đợi bộ phim mới của Từ Khải trên 4 nền tảng phát sóng lớn. Chúng tôi cũng rất kỳ vọng vào 3 tác phẩm sắp ra mắt của anh, tin rằng chúng sẽ mang đến cho khán giả những trải nghiệm nghe nhìn tuyệt vời. Sau đây là phần giới thiệu ngắn gọn về một số tác phẩm mà Từ Khải sẽ tham gia. 1. Bộ phim trinh thám hồi hộp File Scene Chasing, kể về câu chuyện một điều tra viên hỏa hoạn tên là Yu Tong lần theo dấu vết sự thật trong một vụ cháy. 2. Bộ phim tâm lý hồi hộp tuyệt vời 800m Radius, với nhân vật chính là Trần Huệ, mang đến phiên bản Trung Quốc của trò chơi mèo vờn chuột đầy trí tuệ và chiến lược. 3. Bộ phim cổ trang tinh tế A Spring of O, kể về cuộc đời huyền thoại của siêu anh hùng A Senjun và thể hiện lòng dũng cảm cùng trí tuệ của anh. 4. Bộ phim trinh thám cổ trang Thiên Đô Nghĩa Văn Lộ, sử dụng sử vô danh làm manh mối để hé lộ một câu chuyện bí ẩn. Rất mong chờ màn trình diễn tuyệt vời của Từ Khải trong 4 tác phẩm này. Ngay sau bữa tiệc ra mắt, mọi người đều nghĩ anh sẽ chuồn đi và lên chiếc xe sang trọng màu đen bóng loáng như thường lệ, nhưng không ngờ anh lại chọn cách đơn giản và tàn bạo nhất đạp xe về nhà. Cảnh này khiến tôi gần như nghi ngờ liệu thị lực của mình có vấn đề không. Đây không phải là một cảnh trong phim thần tượng mà là một chuyện rất đời thường, thực sự đã xảy ra với một diễn viên trẻ nổi tiếng. Đừng vội than thở rằng người nổi tiếng cũng có mặt bình thường. Trước tiên hãy nói về chiếc xe đạp này. Nó không phải là một món đồ nhựa ngẫu nhiên bạn mua ven đường, mà là một phiên bản xe đạp chiến đấu được trang bị đầy đủ với đèn pha LED siêu sáng ở cả trước và sau. Trông nó giống một chiếc xe đua độ hơn. Đi xe đạp ban đêm cực kỳ an toàn và cũng có chút thú vị, giống như các vận động viên luôn phấn đấu để có được thiết bị hoàn hảo, với mọi chi tiết được thiết kế để đảm bảo hiệu suất tối ưu. Nói cách khác, anh chàng này không chỉ tiết kiệm tiền mà còn nói với mọi người trong và ngoài vòng tròn rằng, tôi có thể kín tiếng, nhưng tôi sẽ không bao giờ cẩu thả. Kiểu suy nghĩ cẩn thận kết hợp giữa chủ nghĩa thực dụng và thái độ này thực sự khá phù hợp với phong cách của những người trẻ trong ngành giải trí ngày nay. Họ muốn được nhìn nhận nhưng không muốn bị dán nhãn. Tuy nhiên, nếu chúng ta thực sự suy nghĩ về vấn đề này trong bối cảnh của Hoành Điếm, chúng ta sẽ thấy rằng nó thực sự tiết lộ rất nhiều điều. Trong khu công nghiệp phim ảnh và truyền hình, mọi người diễn ra nhiều tình huống cuộc sống khác nhau mỗi ngày, với những giấc mơ, những đấu tranh, nỗi lo lắng và cô đơn không thể diễn tả thành lời. Nhưng ít ai có thể công khai thể hiện khía cạnh giản dị như vậy, bởi một khi bị phơi bày, hai chữ mộc mạc sẽ ngay lập tức trở thành quả bom dư luận. Đặc biệt là những diễn viên kiếm sống bằng hình ảnh của mình, ngay cả khi tan làm, họ cũng không tránh khỏi việc bị máy quay ghi hình và được người hâm mộ mong đợi phải giữ tư thế hoàn hảo, cho nên Hứa Khải mới dám làm như vậy. Không thể nghi ngờ là có chút mạo hiểm, khiến cho sự việc có vẻ chân thực và đáng tin hơn. Anh ấy không có bao bì cầu kỳ hay cố tình tạo dáng để chụp ảnh, anh ấy chỉ sử dụng hành động của mình để mọi người thấy một phiên bản khác của chính mình. Nhân tiện, người đi cùng anh ra khỏi hiện trường ngày hôm đó là một nữ diễn viên, rất có thể là nữ chính của vở kịch mới. Cô ấy để tóc xõa ngang vai và mặc một chiếc áo sơ mi rộng thùng thình, trông lộn xộn, nhưng cô ấy không thể che giấu một quyết tâm thầm kín, giống như hình mẫu của một người phụ nữ âm thầm cạnh tranh trong công việc nhưng luôn giữ được bản thân. Khi cô nhìn thấy Từ Khải biến mất trong đám đông, cảm xúc phức tạp của cô, xen lẫn nỗi ám ảnh và chút miễn cưỡng, khiến những người chứng kiến không khỏi tưởng tượng đến tia lửa tình giữa hai người khi họ chiến đấu với quái vật và thăng cấp trong đoàn làm phim. Không biết có cư dân mạng nào để ý rằng khi hai người họ đứng đó lặng lẽ nhìn nhau, trông còn đẹp mắt và hấp dẫn hơn bất kỳ bức ảnh quảng cáo nào. Những chi tiết này không chỉ phản ánh cuộc sống cá nhân mà còn liên quan đến xung đột trong ngành giải trí và thậm chí ở cấp độ xã hội và văn hóa. Một mặt, chúng ta mong muốn thần tượng phải chân thật và khiêm tốn, mặt khác chúng ta quen với việc soi xét mọi hành động của họ qua kính lúp, coi sự bình thường là cường điệu và coi sự gần gũi với mọi người là một chiêu trò. Tâm lý mâu thuẫn này khiến cái gọi là hành vi thực tế trở nên cực kỳ phức tạp. Nó vừa là biểu hiện, vừa là phòng thủ, vừa là dũng cảm, vừa là bất lực. Những siêu sao thể thao như Stephen Curry, người thành thật chia sẻ cuộc sống gia đình thường ngày và phá vỡ cảm giác xa cách theo cách riêng của họ, đã nêu gương cho chúng ta đằng sau sức mạnh thực sự là khả năng cởi bỏ lớp ngụy trang và đối mặt với thế giới. Xét về mặt kỹ thuật, việc trang bị đèn hiệu suất cao cho xe đạp về cơ bản sẽ cải thiện đáng kể sự an toàn vào ban đêm,
vì vậy đừng đánh giá thấp điều này. Thống kê về an toàn giao thông cho thấy, tại khu vực thành thị, tỷ lệ tai nạn giao thông liên quan đến xe đạp có trang bị đèn trước và sau đã giảm gần 30%, cho thấy khoản đầu tư này không chỉ mang tính đột phá mà còn liên quan đến việc bảo vệ tính mạng ở một mức độ nào đó. Điều này cũng phản ánh rằng những người trong ngành giải trí đang dần nhận thức được tầm quan trọng của sức khỏe và an toàn. Họ không còn mù quáng theo đuổi hình thức khoa trương mà bắt đầu chú trọng đến hiệu quả thực tế và phát triển bền vững. Điều này hoàn toàn trái ngược với những người chỉ quan tâm đến việc thể hiện sự hiện diện của mình và bỏ qua cơ chế bảo vệ của chính mình. Đối với những người yêu thể thao, điều này khiến tôi nhớ đến tinh thần đồng đội trên sân bóng rổ. Đôi khi, một pha kiến tạo khiêm tốn nhưng quan trọng còn tốt hơn một cú úp rổ ngoạn mục. Tương tự như vậy, mọi giao tiếp và tương tác trong quá trình xây dựng sự hiểu biết ngầm giữa hai bên chủ thể chính đều có thể trở thành một phần không thể thiếu cho sự thành công của tác phẩm. Những cảm xúc chân thật được thể hiện một cách tự nhiên trong không gian riêng tư luôn hiệu quả hơn nhiều so với những tuyên truyền chính thức. Đây là điểm chung giữa các cầu thủ chuyên nghiệp và nghệ sĩ, dù lĩnh vực của họ có khác nhau đến đâu. Cốt lõi vẫn là sự điều chỉnh liên tục và thấu hiểu lẫn nhau để phát huy tối đa tiềm năng của họ. Xét về mặt lịch sử, ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình Trung Quốc đang trong quá trình chuyển đổi từ tăng trưởng nhanh sang cải thiện chất lượng, giống như trong bóng đá, từ sức mạnh thể chất đến chiến thuật rồi đến việc chú ý đến việc xây dựng tâm lý cho cầu thủ, mỗi bước đều đầy thách thức. Ngày nay, nhiều diễn viên trẻ đang cố gắng phá vỡ khuôn khổ truyền thống bằng cách thể hiện khía cạnh đa dạng và thực tế hơn, đồng thời ứng phó với sở thích khó lường của các nhóm người hâm mộ trong thời đại Internet. Ẩn chứa bên trong đó là nỗi đau do quá trình điều chỉnh toàn bộ hệ sinh thái ngành gây ra, đồng thời cũng là con đường tất yếu cho sự phát triển trong tương lai. Nếu so sánh với hiệu suất truyền thông xã hội của Federer sau khi giải nghệ, bạn sẽ thấy rằng các vận động viên hàng đầu cũng cần phải thích nghi với nhu cầu mới của công chúng và thể hiện hình ảnh dễ tiếp cận hơn, nếu không họ sẽ dễ rơi vào tình thế tiến thoái lưỡng nan và thậm chí mất đi sự chú ý. Cuối cùng, tôi nghĩ rằng sự cố đạp xe này cũng tiết lộ một manh mối khác, thực sự không có viên thuốc thần kỳ nào trong thế giới người lớn và bạn phải tự mình thoát ra khỏi nó. Đôi khi bạn phải học cách bước lên tấm thẻ vàng nhỏ xíu có dây xích sắt leng keng. Dù không ai thích, nó vẫn sẽ đưa bạn tiến về phía trước. Tôi cá rằng nếu một diễn viên mới trở lại một cách kín đáo, vào lần tới, cư dân mạng có thể sẽ lại bắt đầu một làn sóng bàn tán. Đây là một chương trình khuyến mãi tuyệt vọng hay là một trải nghiệm cá nhân? Suy cho cùng, cư dân mạng Trung Quốc chúng ta luôn quan tâm đến tin tức vừng của người khác, vậy chúng ta cảm thấy thế nào về kiểu tóc cắt ngắn của mình? Cuối cùng, tôi xin đưa ra một chủ đề để mọi người cùng thảo luận, liệu xã hội hiện đại có ngày càng chấp nhận những người nổi tiếng thể hiện sự yếu đuối và bình thường không? Hay chúng ta đã chán những nụ cười giả tạo và chỉ muốn nhìn thấy một chút hơi ấm thực sự? Khi nhiệt độ xuống tới -22 độ và gió thổi mạnh, bạn có tin cậu bé đạp xe về nhà không?